này nhìn rất quang sơ nha các bạn. Bây giờ mình đang ở dưới An3 nha các bạn ơi. Cuối của địa điểm là cuối chỗ huyện Cù Lao Dung mình nha. Mình đang tìm chỗ để máy bay bay lên cho các bạn xem nha. Tổng quan về cái cuối của Cù Lao Dung mình nha. Mình phải kiếm chỗ nào mới được. Đây quang sơ quá. Chỗ nào có thể đặt lại cam bay lên được không? Đây, chỗ này đi. Các bạn thấy quang sơ không? Ta đặt làm đặt cua. Hello các bạn, hôm nay mình dắt các bạn đi coi tổng quan về huyện Cù Lao Dung mình nha. Ở đây là An3 nha các bạn, nông trường nha. Mình sẽ bay lên cao cho các bạn xem nha. Tổng quan về chắc lẽ sẽ không đi đâu, tại ở đây ngay nông trường không biết có bị cấm không. Tổng quan về cái đu cồn cho các bạn xem nha. Mình ở trên đầu cồn nha, bữa nay mình đi xuống đây review cho các bạn xem nha. Xem đầu cồn của đu cồn mình nha. Ở An3 nha, ở nông trường nha các bạn, giáp biển nha. Bay cao lên cho các bạn xem. Giác này nắng nóng quá, bên mình đi tới đâu á, máy bay nắng quá. Còn có báo biển thấp phải xuống nha các bạn. Đây các bạn xem tổng quan nè. Đây là nông trường mà muốn xuống nha các bạn. Còn nó báo nhiệt độ cao mình phải xuống nè. Đây shop cho các bạn xem, mình không đi được đâu, nắng quá. Với lại ở đây cũng mình không biết cấm bay lại ca không, mình không có mạo hiểm được nha các bạn. Các bạn xem này, đây là đầu cồn nha, đuôi cồn của mình nha. 100m à. Chắc lẽ mình sẽ cho bạn con xung quanh lại xuống à. Đây là giáp biển nha các bạn, biển nha. Đó, bên đó là Chợ Vinh đó. Đây chỗ mình đang đứng này. Đây là rừng phòng hộ nha các bạn. Mình sẽ vào đảo cho các bạn xem. 500m à. Đây là thường là ao tôm không nha các bạn, ở vùng này nuôi tôm nhiều nha các bạn. Thì quay lên đầu cồn của mình nè. Đây đầu cồn mình trên đó đó. Đây tổng quan cho các bạn xem nha. Mình sẽ xuống để không lên được các bạn. Ở đây có cắm quay bay nữa. Bay mình xuống nha các bạn. Đây bạn thấy không? Đây mà chỗ mình này. Xuống các bạn à. Rừng các bạn thấy rừng không? Rừng mênh mông không? Rừng phòng hộ á. Thôi mình phải xuống. Xuống các bạn. Quay cho bạn coi shop thôi chứ không được quay lâu. Mình không biết có cấm bay ở đây không nữa. Chụp hình bạn thấy mình chưa? Xuống bạn đây không biết có cấm bài không nữa, mất công. Landing. Đây đủ đây. Xe đó. Bạn thấy không? Đây,
đu đủ hay hình như ở cây vườn này không có trúng gì vậy. Chết trên hay thua lũ lùng nghe các bạn. Đủ vườn không có ở đây vô không biết họ bị la không nữa. Bạn thấy không, thấy đủ vườn không? Ồ, thấy cưng quá. Rất ngon nha các bạn ơi. Như nước hay điện gì á, này trồng theo người ta trồng quy hoạch nè, nước chứ không phải điện. Mình thấy không, trái chút xíu à, thấy cưng không? Đây, phải có chủ nhà ở đây. Rồi các bạn thấy đu đủ lụng không? Phải có chủ nhà ở đây chia về trồng. Bạn thấy cảnh ở quê mát mẻ không? Người ta thu hoạch đỡ người ta trồng tưới tự động không các bạn ơi. Đủ. Bên đây vườn ớt qua mát luôn các bạn. Có hàng dừa nữa kìa, thấy không? Có ai ở đây xin trái về trồng. Để cái này mình bán trái kỳ lắm, không được đâu. Mình khỏe người ta ra ta la mình mắc cỡ lắm, mình không làm gì được. Phải có người á, mình chia mình mua thì được. Ô, rất là mát nha các bạn. Nhìn đám đủ mà thấy ham. Thì người ta trồng công nghiệp, ta tưới nước, ta truyền nước, truyền ống ở trên nè. Thấy không? Mát quá. Đây mình mang ba chơi nha các bạn. Đi có mình à. Tại vì mình quay cảnh cho các bạn xem đâu nha, chứ không có được quay ấy nha. Cái chân với lại mình có cái chân mà không biết quay vô vườn người ta đi tới lui gãy này gãy kia, người ta bắt làm chết luôn. Thấy chạy ngang thấy đám đu đủ lùng đẹp quá nên ghé quay cho các bạn xem á. Nhìn thấy đẹp mắt quá. Có cái là có không tốt không nha các bạn, bị